Xin chào các bạn. Hôm nay thì chúng ta lại cùng nhau ngồi đây bàn về một tác giả đạt giải Nobel văn học khác nhé. Người mà mình muốn nhắc đến hôm nay là John Steinbeck. Phải nói rằng là trong số tất cả những tác giả giành giải Nobel văn chương thì ngoài Hemingway thì mình thấy là văn chương của John Steinbeck là dễ đọc, dễ cảm nhận và cũng dễ được yêu thích nhất. Mình đã dịch cuốn Chùm Nho Phẫn Nộ với lại cả cuốn Của Chuột và Người. Mình cũng đã đọc Phía Đông Vườn Địa Đàng và cả cuốn Viên Ngọc Trai là 4 tác phẩm quan trọng nhất của John Steinbeck. Và công bằng mà nói thì ông là một nhà văn cực kỳ giỏi, từng câu văn rất là sống động, cấu trúc nhịp điệu và từng từ ngữ đều được lựa chọn rất là chi tiết và thể hiện rõ cái ý thức nghề nghiệp của ông. Cái giải Nobel văn học năm 1962 không phải tự nhiên mà rơi xuống đầu ông, mà hội đồng trao giải đã ghi rất rõ là vì những cái tác phẩm hiện thực nhưng mà giàu trí tưởng tượng, kết hợp với lại cái chất hài hước cảm thông và cái khả năng quan sát xã hội sắc bén. Nghe thì hơi trang trọng đúng không? Nhưng mà thực ra thì nó lại mô tả rất là đúng. Steinbeck đã viết đời sống cụ thể về từ bùn đất để mồ hôi, bụi đường, nhưng mà trong đó luôn luôn có một cái tầng ẩn dụ, một chút thần thoại, một chút kinh thánh và cả một chút ngụ ngôn về con người nữa. Tuy nhiên là khi mà công bố giải vào năm 1962 thì nhiều nhà phê bình đã nói rằng đây là một cái lựa chọn rất là tồi tệ, bởi vì là John Steinbeck đã qua cái thời kỳ đỉnh cao từ rất là lâu rồi. Nhà phê bình mạnh mẽ nhất là Edmund Wilson đã cho rằng là Steinbeck viết một cách dễ dãi, đạo đức hóa và không còn mới mẻ. Các nhà phê bình cho rằng là giải thưởng chỉ nên dành cho Faulkner, thì như mọi người đã biết là Faulkner thì đã có giải Nobel rồi, hay là Nabokov hoặc là Borger, thì Steinbeck đã bị xem là đại diện của chủ nghĩa hiện thực xã hội. Nó quá dễ đọc, nó quá an toàn, nó quá đại chúng, cho nên là không hề xứng đáng với giải Nobel. Và Ủy ban Nobel lúc đó cũng lúng túng đến cái mức mà nội bộ bị rò rỉ giấy tờ, cho thấy là chính họ cũng không chắc là Steinbeck còn đủ sức nặng văn chương không. Vấn đề ở đây là ở cái chỗ là những cái tác phẩm hay nhất của Steinbeck thì đã thuộc thập niên từ những năm 1930 đến những năm 1940, nhưng mà Nobel thì lại đến muộn, khiến cho người ta có cảm giác là ông được ghi nhận chỉ bởi vì là ông đã quá nổi tiếng mà thôi. Về mặt kỹ thuật thì mình nghĩ là John Steinbeck sẽ đứng giữa Hemingway và Faulkner. Ông thì không tối giản đến cái mức cực đoan như là cái thuyết tảng băng trôi của Hemingway, nhưng mà cũng không dồn dập và cũng không hề loang lổ ý thức như là Faulkner. Và mình rất là thích đọc văn của John Steinbeck, thực sự vô cùng thích cái cách mà ông hành văn cũng như là cái cách mà ông triển khai câu chuyện ấy. Và tài năng lớn nhất của John Steinbeck thì theo mình thì không phải là ở cái ý tưởng lớn, mà ở cái khả năng cụ thể hóa đạo đức và triết lý vào những cái thân phận rất là bình thường. Ví dụ như là người mẹ trong cái tác phẩm Chùm Nho Phẫn Nộ chẳng hạn, bà ấy không hề diễn thuyết gì về chủ nghĩa nhân đạo, đúng không? Nhưng mà chỉ cần bà ấy đứng trong cái chiếc xe lắc lư đấy, bà ấy bế đứa trẻ hay là bà ấy chia miếng bánh cuối cùng cho người lạ, thì ta có thể hiểu rằng là John Steinbeck đang viết về lòng nhân ái. Hay là như George Kennedy trong Của Chuột và Người cũng thế, một người đàn ông bình thường, có lúc tàn nhẫn nóng nảy nhưng mà có lúc lại dịu dàng. Mặc dù là trong một cái cuộc sống bế tắc thì vẫn cố giữ lời hứa về một cái mảnh đất nhỏ của riêng mình. Những cái nhân vật này thì không đi vào văn chương như là anh hùng, mà như những người mà ta có thể gặp ở ngoài đời. Chính vì thế mà khi mà những cái nhân vật này sụp đổ thì chúng ta cũng cảm thấy cái sự tổn thương ở trong lòng của chúng ta. Ngoài phần hư cấu thì những cái bài viết và thư từ của John Steinbeck cũng cho thấy ông là một người rất là có ý thức về trách nhiệm của người viết. Trong cái bài diễn văn Nobel thì ông nói rằng là tôi cho rằng một nhà văn mà không có niềm tin mãnh liệt vào khả năng con người có thể tốt hơn thì cũng không có cái sự dấn thân, cũng như là không có cái tư cách thuộc về văn chương. Nghe thì nó hơi tuyên ngôn đúng không? Nhưng mà nếu như đặt cạnh các tác phẩm thì sẽ thấy là ông đã làm đúng như thế. Kể cả khi phơi bày cái ác, cái xấu, cái tàn nhẫn thì ông vẫn giữ được một cái niềm tin yếu ớt, nhưng mà kiên trì rằng là con người vẫn còn có cái khả năng lựa chọn. Steinbeck cũng rất là rõ ràng về tự do của trí óc. Trong những cái câu được trích dẫn nhiều nhất thì ông có viết rằng là tâm trí tự do, dám thám hiểm của từng cá nhân là thứ quý giá nhất trên đời, kèm theo cái lời khẳng định là phải chống lại mọi hình thức, mọi ý thức hệ tôn giáo hay là chính quyền muốn trói buộc nó. Và khi đọc lại những cái đoạn này rồi là so sánh với lại cái cách mà ông xây dựng những cái nhân vật luôn luôn giằng co giữa cái khuôn phép và tự do, thì ta sẽ thấy một điều rằng là John Steinbeck không chỉ viết về người nghèo như là một cái khẩu hiệu, mà ông còn có một cái nền tảng nhân sinh quan khá là nhất quán, và ngôn ngữ của ông là cái công cụ để đào sâu nó. Có
thể nói là cái điểm mà mình thích nhất ở John Steinbeck chính là cái sự cân bằng giữa tính văn chương và tính dễ đọc. Như mọi người biết đấy, đa số các nhà văn đạt giải Nobel thì đều phải vật lộn giữa triết lý và cái đẹp trong văn chương với lại cái tính dễ đọc, đúng không? Văn của các ông ấy hầu hết đều dày đặc triết lý, có thể nói là ngôn từ tuyệt đẹp, hoặc cũng có người thì ngôn từ thô ráp, nhưng mà đa số đều khó hiểu và khó đọc kinh khủng. Nếu như mà không kiên nhẫn thì có thể là đọc 20 trang là đã muốn quăng sang một bên rồi, đúng không? Nhưng mà John Steinbeck thì lại đủ tinh vi để cho những cái người đọc mà có tư duy sâu sắc vẫn có thể đào sâu được nhiều những cái lớp nghĩa dưới cái lớp vỏ ngôn từ, nhưng mà vẫn đủ rõ ràng để cho những độc giả phổ thông cũng không cảm thấy bị loại trừ. Và câu văn của ông nó không hề bóng bẩy, nó cũng không hề khoác áo văn chương, nhưng mà lại có cái khả năng ở trong đầu rất là lâu. Những cái câu như là All great and precious things are lonely ở trong cái phía đông vườn địa đàng, hay là những cái đoạn tả đoàn xe bò trên cái con đường 66 hướng về miền Tây ấy, nó luôn luôn mang một cái âm vang mà rất ít người làm được, là vừa là cái câu chuyện cụ thể, vừa là cái cảm giác chung về cái thân phận con người. Mình cũng biết là trừ những khán giả cũ của mình thì các bạn đều kích vào cái video này vì cái cụm từ đạo đức giả, và các bạn đang mong đợi một cái màn bóc phốt kịch tính. Nhưng mà nãy giờ thì chỉ toàn thấy mình khen và mình thấy nói là thích cái văn chương của ông ấy không. Nhưng mà trước khi mình bóc phốt ông ấy triệt để thì mình cũng không thể không thừa nhận rằng đây là một nhà văn cực kỳ chuyên nghiệp. Ông ấy có ý thức rất là rõ về nghề và biết mình muốn làm gì với ngôn ngữ. Ông ấy thì không hoàn hảo đâu, nhiều cái chỗ mà triết lý của ông ấy nó bị lộ liêu quá, nhưng mà cũng có vài cuốn bị dở. Đúng, cũng có vài cuốn bị dở, nhưng mà ở những cái tác phẩm lớn thì John Steinbeck sẽ cho thấy một cái thứ tài năng mà đến cả những người mà ghét ông ấy thì cũng khó mà phủ nhận được. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu đến phần bóc phốt nhé. Bởi vì mình thích đọc văn của ông ấy bao nhiêu thì mình lại ghét con người ông ấy bấy nhiêu. Bạn nào hâm mộ John Steinbeck cuồng nhiệt quá, hoặc là các anh chị biên tập công ty sách, biên tập nhà xuất bản, thì xin hãy bỏ qua phần sau của video này, bởi vì mình không muốn tranh cãi gì đâu. Và mình vẫn còn tha thiết mong được dịch nốt Phía đông vườn địa đàng của Viết Ngọc Trai lắm. Mình rất là thích đọc sách của ông ấy. Mình cũng rất là thích đọc cái tác phẩm Dùng Nhau Phẫn Nộ, nhưng mà có một điều trong cái tác phẩm này khiến cho mình vô cùng khó chịu. Đấy là trong cái bối cảnh đại khủng hoảng thì John Steinbeck vẫn không đỡ để cho cái nhân vật của mình phải chịu khổ một chút nào cả. Ông ấy che chở cho những cái nhân vật ở trong cái tác phẩm này được thuận lợi một cách hoang đường. Những cái bi kịch của thời đại thì đều rơi vào những cái nhân vật phụ này, những cái con người vô danh này. Còn cái gia đình của nhân vật chính ấy thì họ lại thoát khỏi từng cái cảnh mà đáng lẽ là bi kịch, giống như là cảnh đốt lán trại này, cảnh Tom gây án thì đã có Casey đứng ra nhận tội thay, xong rồi là họ suôn sẻ vào trại của chính phủ này, vừa vào đã nhận được việc làm ngay, trong khi là những cái nhân vật vô danh của chúng ta thì cứ dòng dã suốt ngày không có nổi một cơ may. Tới đến khi mà họ vừa rời trại thì họ cũng gặp trúng người thuê hái đào ngay. Khi mà đến nơi khác thì cũng chiếm ngay được một cái toa tàu, và khi mà đi hái bông thì cũng suôn sẻ như là chưa hề có cuộc di cư khiến cho bao người bị nghiền nát ngoài kia. Những cái con người mà phải quét bột mì trên sàn tàu cho con cái ăn, hay là những con người mà phải ôm đứa con chết vì suy dinh dưỡng mà gào khóc, hay là những con người bị bắt vì lén trồng vài củ khoai tây trong mảnh đất hoang, những con người mà bị đánh đập, bị nghi oan và trở thành những cái chết vô danh trên bên vệ đường. Tất cả những cái nhân vật vô danh đấy thì họ đã chịu toàn bộ những cái đau khổ mà lẽ ra là người đọc kỳ vọng là John Steinbeck sẽ để cho gia đình nhân vật chính về đối mặt, để phản ánh đúng cái sự tàn khốc của thời đại, cái thời Das Boot ấy. Nhưng mà không, cái gia đình nhà đấy thì vẫn luôn luôn được đặt sang một bên này, được bảo vệ bằng những cái chi tiết mà nó mang hơi hướng thiên vị của tác giả. Chưa kể đến cái việc là gia đình nhà này có tận 2 người con trai thành thạo cơ khí một cách bất thường, đều có khả năng sửa xe và xử lý tình huống trong nháy mắt. Điều này nó làm cho cái câu chuyện này nó trượt khỏi tính hiện thực, vốn là cái nền tảng mà John Steinbeck muốn xây dựng. Vào cái thời kỳ đại khủng hoảng khắc nghiệt đến cái mức đấy thì những cái người mà có tay nghề cơ khí như thế thì hầu hết đều đã có những cái công việc ổn định và sẽ không phải rơi vào cái cảnh lưu dân như thế. Nhưng mà trong chuyện thì 2 anh con trai này lại xuất hiện đúng lúc này, với kỹ năng đúng lúc, với giống như là cái công cụ để phục vụ cho câu chuyện vậy, chứ không phải là con người thật của thời đại. Cái cảm giác của mình rất rõ đấy là cái gia đình này nó quá may mắn so với thế giới xung quanh, đến cái mức mà cái sự khắc nghiệt của cuốn sách không còn được đặt lên vai nhân vật trung tâm, mà lại trút hết lên bóng của những người bên lề vào những cái chương phụ mà không nói đến nhân vật chính ấy. Và điều này khiến cho cái cuốn Chùm Nhau Phẫn Nộ này nó trở nên nửa vời, vừa muốn tố cáo xã hội nhưng mà lại do dự khi mà để nhân vật chính phải gánh chịu cái mức đau thương tương xứng.
Còn bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu rời khỏi thế giới nghệ thuật của John Steinbeck để nhìn vào những cái lựa chọn mà ông thực sự đưa ra trong đời sống nha. Trong sách vở thì ông được ca ngợi như là tiếng nói của tầng lớp lao động, của những người bị gạt ra bên lề lịch sử, đúng không? Nhưng mà những người nghiên cứu John Steinbeck thì lại chỉ ra rằng là ở trong những cái thời điểm quan trọng thì ông không hề đứng về phía những người lao động. Ông từ chối ký tên hoặc là tham gia vào những cái kiến nghị bảo vệ nông dân di cư. Ông ấy tránh tuyệt đối để xuất hiện trong những cái cuộc đình công hay là vận động chính sách, và ông ấy cũng không tham gia những cái tổ chức lao động. Dù là có nhiều đoàn thể mời ông phát biểu. Có một nhà sử học tên là Kevin Starr đã từng viết rằng là John Steinbeck không bao giờ thực sự thuộc về một phong trào lao động nào. Ông chỉ mô tả họ rồi bỏ đi. Và nhiều lãnh đạo công đoàn đã đánh giá rằng là John Steinbeck không thực sự đứng cùng chúng tôi, mà ông ta chỉ đứng cùng những cái tác phẩm của mình thôi. Một số nhà hoạt động cánh tả, nhất là ở California hay là Oklahoma hay là New York, thì đều cho rằng là John Steinbeck đã dùng cái nỗi đau khổ của họ như là cái chất liệu văn chương. Và khi mà công nhân bị cảnh sát liên bang và chủ nông nghiệp đàn áp thì John Steinbeck không lên tiếng công khai, mà ông lựa chọn cái sự an toàn chính trị thay vì bảo vệ những người mà ông mô tả. Khác với rất là nhiều những cái nhà văn lao động như là Upton Sinclair hay là Whittaker Chambers hay là Tilly Olsen, thì John Steinbeck lại không có cái sự ràng buộc đời sống hay là chính trị với giai cấp lao động. Ông ấy thường kể về tuổi trẻ của mình bằng cái giọng điệu mà gần gũi với tầng lớp lao động, như là ông ấy đã từng nói rằng là mình phải bắt cua sống này, phải làm việc trong những cái trại nông nghiệp, phải đóng bao, phải làm vườn, phải sống một cái cuộc đời lao động chân tay thực sự chỉ để kiếm miếng ăn ấy. Nhưng mà những cái chi tiết đấy thì mặc dù nó không phải là bịa đặt hoàn toàn đâu, nhưng mà tức là ông ấy cũng có những cái trải nghiệm lao động thời trẻ, nhất là trong những cái mùa nghỉ học như là mùa hè hay là Giáng sinh ấy, nhưng mà hoàn toàn không phải là để mưu sinh. Khi mà đối chiếu sự thật về cái xuất thân của ông ấy thì chúng ta sẽ thấy rằng là đó chỉ là cái mảnh rời của một bức tranh lớn hơn thôi. Bởi vì là gia đình của Steinbeck ở California thuộc cái tầng lớp trung lưu khá là ổn định. Mẹ ông ấy là giáo viên, còn cha ông ấy là kế toán. Sau này ông ấy còn làm thủ quỹ của quận Salinas. Cho nên là cuộc sống của gia đình ông ấy không hề nghèo túng, mà John Steinbeck không hề lớn lên trong cái cảnh bần cùng như là cái cách mà ông ấy gợi ra trong những cái cuộc phỏng vấn. Chính vì thế mà một số học giả gọi cái cách ông kể về tuổi trẻ của mình là myth making, tức là tạo nên một cái huyền thoại cá nhân phù hợp với hình ảnh của nhà văn, của người nghèo ấy mà ông ấy muốn hóa thân. Điều này thì không làm giảm giá trị văn chương của John Steinbeck đâu, nhưng mà cũng cho thấy cái khoảng cách giữa những cái câu chuyện mà ông kể về chính mình và cái bối cảnh gia đình thực sự. Vào thập niên 1960, khi mà Mỹ đã gây ra cuộc chiến xâm lược ở Việt Nam ấy, thì cái phong trào phản chiến ở nước Mỹ đang dâng lên rất là mạnh mẽ. Thì John Steinbeck chính là người tác giả từng viết về cái sự tàn nhẫn và bất công ấy, lại lựa chọn đứng về phía chính quyền trong một cái cuộc chiến mà khiến nhiều nhà tri thức Mỹ phản đối. Những lá thư mà John Steinbeck gửi Tổng thống Lyndon Johnson thời bấy giờ ấy thể hiện rõ cái sự ủng hộ tích cực đối với chính sách chiến tranh. Ông ấy thậm chí còn sang Việt Nam, ông ấy viết những cái bài báo cổ vũ tinh thần binh lính Mỹ và đăng trên Newsday. Có thể nói là để lấy lòng Tổng thống Mỹ thì ông ấy bất chấp làm cả những cái điều trái ngược đạo đức. Chính vì điều này mà ông ấy đã bị con trai của mình từ mặt, bởi vì là 2 người con trai của ông đã tham gia cuộc chiến này và họ lên tiếng thất vọng về cha mình. Họ nói rằng là họ đã bị cuộc chiến này hủy hoại. Và khi bị chất vấn thì John Steinbeck lại nói rằng là ông ấy chỉ muốn động viên những người lính trẻ thôi. Nhưng mà nhiều nhà nghiên cứu thì khi mà đối chiếu lại những cái nội dung thư từ với những cái bài báo mà ông ấy trả lời phỏng vấn ấy, thì họ đã kết luận rằng là John Steinbeck đã thực sự đã đồng tình sâu sắc với cái chính sách của chính quyền, nhiều hơn so với những cái mà ông ấy thừa nhận công khai. Tuy nhiên là con người thì luôn luôn phức tạp hơn tác phẩm, đúng không? Và cũng không có ai đòi hỏi John Steinbeck phải sống đúng với cái lý tưởng mà ông viết cả. Nhưng mà nó vẫn xuất hiện những cái vết rạn nứt về ông ấy khi mà chúng ta nhìn vào đời sống gia đình của ông, ở nơi mà cái hình ảnh về lòng nhân ái, về cái khả năng nâng đỡ của người yếu thế vốn là ni hồn văn chương của John Steinbeck thì lại không còn được nhìn thấy rõ nữa. Ông ấy có 2 người vợ, thì cái người vợ đầu tiên là Carol ấy, là người đã đóng góp trí tuệ rất là lớn cho cái tác phẩm mà Chùm nhau phẫn nộ này, từ cái khâu biên tập đến lên ý tưởng. Và cái cuộc hôn nhân này đã kết thúc với lại rất nhiều cái tổn thương mà John Steinbeck cũng rất là hiếm khi thừa nhận cái công lao của bà. Còn đến người vợ thứ hai thì cũng mô tả ông ấy là lạnh lùng và khinh miệt.
để lại cho họ nhiều vết thương. Và người con trai của ông cũng nói rằng là cha mình gần như là vắng mặt trong phần lớn tuổi thơ, mà chỉ tập trung vào những cái tác phẩm đấy thôi. Cuối cùng thì khi mà chúng ta đọc lại toàn bộ những cái mảnh ghép về đời sống và sự nghiệp của John Steinbeck thì ta thấy rõ rằng ông là một trong những cái trường hợp mà mỗi độc giả sẽ có cái cách tự đánh giá khác nhau. Có người thì tin rằng là một nhà văn thì chỉ nên được nhìn vào những cái tác phẩm văn chương thôi, và còn cái đời tư thì chỉ là cái phần bóng phía sau, không đủ sức để làm phai đi cái vẻ đẹp của những cái trang viết. Nhưng lại có người nói rằng là một tác phẩm thì không thể tách rời cái con người tạo ra nó, tức là văn là đời, và những cái lựa chọn đạo đức ngoài đời của tác giả dù phức tạp hay mâu thuẫn thì vẫn là những cái dữ kiện quan trọng để hiểu sâu hơn về tiếng nói của tác giả. Giống như là một số ca sĩ khi mà mắc phải bê bối thì mọi người nói là ở đây chúng tôi nghe đời tư không nghe nhạc, còn có một số người nói là ở đây chúng tôi chỉ nghe nhạc không nghe đời tư, thì cũng không có cách nào là tuyệt đối đúng hay tuyệt đối sai cả. John Steinbeck thì với tất cả những cái gì mà ông viết và tất cả những cái gì mà thuộc về bản thân con người ông ý, thì buộc chúng ta phải tự hỏi điều ấy là chúng ta muốn đứng ở đâu giữa cái ranh giới giữa nghệ thuật và nhân cách. Có lẽ là cái sự trung thực nhất là chấp nhận rằng là John Steinbeck là vừa có những cái khoảnh khắc sáng rực trong văn chương và vừa mang những cái giới hạn rất là rõ ràng, rất là con người trong đời sống. Và chính cái điểm giao thoa ấy thì mỗi độc giả sẽ có câu trả lời của riêng mình. Còn mình thì mình vẫn nhấn mạnh lại là mình rất thích đọc văn chương của John Steinbeck và mình chỉ thích văn của ông ấy thôi, còn con người thì thôi. Cảm ơn các bạn đã xem và hy vọng mình sẽ không nhận được một cái bình luận ném đá nào trong video này. Cảm ơn các bạn.